Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi hành động tam giác châu tích hợp với thế giới thực, con người đến đó với một khởi đầu bằng một con dao. Thế giới vật tư phụ thuộc vào tìm kiếm, thực phẩm, quần áo, tất cả đều cần tiêu thụ tiền hào phung mới có thể trong thế giới thực sẽ làm mới ngẫu nhiên các mức độ khó khác nhau. Trong vùng cấm, con người có thể hồi sinh nhưng sẽ mất hết trang bị. Và trong khu vực cấm có rất nhiều vật liệu sẽ làm mới ngẫu nhiên các mặt hàng có giá trị cao. Có người mang hình đại diện người đàn ông và nguyên chất ra khỏi khu vực làm giàu chỉ sau một đêm. Ai đó đã đưa ra một giúp đất nước phát triển công nghệ. Trong thế giới loài người, một nhóm hành động tên là Guillotine đã xuất hiện. Trong khu vực cấm, không chỉ phải tránh những người lính bảo vệ điểm tài nguyên, tránh sơ tán thất bại với các thành viên kích khác. Vì vậy, thành viên Guillotine trên toàn thế giới có tỷ lệ sơ tán thành công dưới 0,01%. Và bạn trở thành một thực tập sinh Guillotine vừa tròn 18 tuổi. Bạn sắp xếp thông tin trong đầu, phát hiện con người trên thế giới này không biết trò chơi tam giác châu. Và kiếp trước bạn đã tấn công vào không gian tối mật, nhà kho trống rỗng. Trong quá trình cầm đồ chạy suốt đêm, bị chó khiên đâm vào thế giới này. Trong lòng bạn thầm nghĩ về thế giới này. Long Quốc vẫn dựa vào thi tuyển sinh đại học để chọn tài năng. Chỉ cần là sinh viên mới tốt nghiệp tham gia kỳ sẽ nhận được 3 bài kiểm tra kiến thức mới. Nếu bạn vào được Đại học Thành Bắc, điều đó sẽ trực tiếp nhận được 5 khối lượng kiến thức tiêu chuẩn. Trong lòng bạn phàn nàn, mà nó đã xuyên qua rồi, còn phải tôi học tập chăm chỉ mới được. Nhưng giây tiếp theo, một âm thanh hệ thống rõ ràng vang lên trong đầu bạn. Đinh, hệ thống bảo đao thử đã được kích hoạt, đã phát hành gói quà tặng người mới. Vui lòng mở ba lô hệ thống để kiểm tra. Nghe thấy giọng nói này, trong lòng bạn ngay lập tức ngạc nhiên. Ngón tay vàng của Nhiên không đến muộn. Và ngay khi bạn định mở hệ thống, khi kiểm tra trạng thái của ba lô, một tiếng hét phát ra từ bục giảng. Nè, Tiểu Hải, sao em lại không chăm chỉ? Giáo viên trên bục giảng nghiêm khắc mắng bạn. Lần đầu tiên nhìn thấy cô ta, bạn nhớ tên và thân phận của cô ta. Cô ta là chủ nhiệm cấp 3 lớp 3 của các bạn. Cô ta đã được sơ tán khỏi khu vực 3 lần, làm cho mọi người trong trường đều tôn trọng. Nhưng điều khiến bạn quan tâm hơn là đôi chân dài thẳng của cô ta. Nè, Tiểu Hải, em có đang nghe không? Juju rất tức giận. Tuy nhiên, bạn nghĩ cô ta dễ thương khi cô ta tức giận. Bạn cười nhạt với giáo viên, cô Dư yên tâm sẽ không làm cô thất vọng. Juju thấy bạn bình tĩnh như vậy. Lúc này cô ta nhìn nụ cười của bạn, thế mà cảm thấy hơi đỏ mặt. Được, sau giờ học, em đến văn phòng của tôi và chúng ta sẽ nói xong chuyện riêng. Cô ta vội vàng ho 2 tiếng tiếp tục dạy học. Cuối cùng bạn cũng có thể mở ba lô hệ thống, kiểm tra phần thưởng dành cho người mới. Một cử động trong đầu bạn, một bảng điều khiển trong suốt đột nhiên xuất hiện trước mắt bạn. Đây là một không gian rộng lớn hơn nhà kho cấp 10 trong trò chơi. Lúc này, bên trong đang có một túi quà màu đỏ. Sau khi bạn mở túi quà người mới, hệ thống cho bạn một phần thưởng lớn hơn. Gói quà của người mới đã mở. Nhận dao bỏ túi quân sự gia truyền, nhận đạo cụ 10x10, hộp an toàn 1 ngày, trải nghiệm nó, nhận được nhiệm vụ thành công, sơ tán khỏi khu vực cấm một lần. Một loạt các âm báo hiệu vang lên. Nhìn vào phần thưởng trong gói quà của người bạn mới, lập tức nhíu mày một cái. Hộp an toàn 10x10, đó không phải là 100 hộp an toàn sao? Bắt đầu với 100 hộp an toàn, không phải là bất khả chiến bại đấy sao? Ngay cả trong trò chơi tối đa là 9 hộp an toàn. Và túi quà của người mới mở đến hộp an toàn nhiều hơn 10 lần so với trong game. Và đây là thế giới thực. Trong trường hợp không ai khác có hộp an toàn, vậy tôi không phải là vô địch sao? Bạn vẫn giữ được lý trí trong khi bị sốc. Mặc dù hộp an toàn là bất khả chiến bại, nhưng đây chỉ là thẻ trải nghiệm 1 ngày thôi. Hệ thống, làm cách nào để tôi có được hộp an toàn? Thứ nhất, chỉ cần ký chủ hoàn thành nhiệm vụ. Mỗi nhiệm vụ đều có thể nhận được một cái thẻ trải nghiệm của hộp an toàn. Chỉ là kích thước của hộp an toàn là hoàn toàn ngẫu nhiên. Tối thiểu là 2x2, tối đa là 100x100. Đồng thời đạt được thành tích ẩn, tiến hành rút thăm trúng thưởng. Bạn cũng có thể nhận được thẻ trải nghiệm 100x100. Đó không phải là hộp an toàn 10.000 ông sao? Hộp an toàn 10.000 ông này không thể đưa toàn bộ không gian vào. Bên trong lòng bạn rất phấn khích với hộp an toàn hàng trăm trong ngày này. Nói thế nào cũng có thể từ khu cấm chuyển hàng chục triệu vật tư ra khỏi khu vực. Bên trong lòng bạn rất hài lòng. Hệ thống này trong thế giới toàn dân bào đao, quả thật là phi thường. Tỷ lệ sơ tán toàn dân dưới 1/10.000. Xin lỗi, tôi có 100 hộp an toàn. Không cần sơ tán cũng có thể kiếm tiền. Lớp học đầu tiên kết thúc, bạn nhấc điện thoại lên, đăng ký thành công Guillotine. Tiếp theo chỉ cần đi đến lối vào khu vực cấm gần nhất, bạn có thể vào thế giới vùng cấm để tự do khám phá. Được rồi, chúng ta tan học đúng giờ. Tiểu Hải, em đi với tôi đến văn phòng. Juju nói xong xoay người đi ra khỏi phòng học. Thấy vậy, bạn cũng phải theo kịp. Vừa vặn đến khu vực cấm cũng phải tìm cô ta xin nghỉ phép. Khi bạn đến văn phòng, không đợi Juju nói chuyện, đi thẳng vào vấn đề. Cô Dư, em muốn xin cô một kỳ xin nghỉ phép, em định làm gì? Bị bệnh à? Không phải lý do chính đáng, tôi không đồng ý. Bạn cười nhạt giải thích, cô ơi, tôi muốn xin nghỉ để đi đến khu vực cấm. Khuôn mặt Juju không hiểu, em muốn làm gì ở khu vực cấm? Nhà em có mua vũ khí và thiết bị cho em không? Bạn lắc đầu. Vậy em không mang theo gì cả. Vào khu vực cấm cũng không thể sơ tán được. Lúc đó bạn không biết phải giải thích thế nào. Yên tâm đi, tôi chắc chắn. Bạn chỉ có thể nói như vậy. Juju thở dài. Sau đó lấy ra một tờ giấy nghỉ phép từ ngăn kéo. Nhanh chóng ký tên. Được rồi, lần sau không thể nữa. Và cô ta mỉm cười và chạm vào đầu bạn. Nếu may mắn, thật sự sẽ được sơ tán. Đừng quên báo cáo cho tôi. Hành động thân mật của cô ta đột nhiên khiến tim bạn đập nhanh hơn. Đôi chân dài bọc trong quần tất, dưới váy ôm mông màu đen, lúc này đang ở trước mặt bạn. Cái này ai có thể chịu được. Cảm ơn cô giáo. Vì vậy, sau khi bạn nhận nhanh chóng kiểm soát bản thân rời khỏi văn phòng, ra khỏi cổng trường, bạn gọi bừa một chiếc taxi, tài xế đến cảng Hải Bắc. Ngay khi xe sắp khởi động,
Một cô nữ sinh cũng mặc đồng phục trường trung học cơ sở số 1 Hải Bắc. Cậu cũng đi đảo Bắc, chúng ta đi chung xe nhé. Bạn nhìn đôi chân dài đeo tất trắng, vì vậy không chút do dự đã đồng ý. Cô gái đầu tiên đặt vali vào cốp xe. Lên xe còn mang theo túi lớn túi nhỏ. Bạn giúp đỡ, vô tình, nhưng thấy bên trong túi xách có một nòng súng tối màu. Một vẻ ngoài ngọt ngào, mang theo túi xách thỏ hồng. Bên trong là súng dài và súng ngắn. Điều này quá khác biệt phải không? Tên tôi là Lục Tuyết Cầm. Chưa biết tên cậu. Tên tôi là Tiểu Hải, đã đến Bắc Đảo. Bạn và Lục Tuyết Cầm tạm biệt nhau. Vị trí của khu vực cấm là nhà kho số 9 ở cảng Bắc. Chỉ cần vào nhà kho, nó sẽ tự động đưa người đến khu vực cấm. Bạn rất nhanh đã đến đó. Bạn thấy có mấy người mặc đồ thiết bị ở cửa, dường như đang chuẩn bị tiến vào khu vực cấm. Trước khi đi, mọi người đang kiểm tra thiết bị trên người. Được rồi, đội trưởng Vương, thiết bị này chỉ được phép thành công, không được phép chắc mọi người đều hiểu rồi. Chỉ thấy một đội 3 người 4 đầu 4 giáp đang chuẩn bị đi. Và bạn nhìn vào thiết bị của họ, nhưng cảm thấy bất lực. 3 người này mặc dù trang bị tứ đầu tứ giáp, nhưng khẩu súng trong tay, nhưng căn bản không xứng với áo giáp của họ. Một người dùng K15 chỉ lắp kính ngắm. 2 người dùng nửa thanh Uzi. Vũ khí này vừa từ, giống như lấy từ trên người lính cầm Asala. Nhưng bạn cũng chú ý, mặc dù 3 người này đã sẵn sàng để đi, nhưng không có ý định vào khu vực cấm, như thể đang chờ đợi điều gì đó. Quả nhiên giây tiếp theo, một thân ảnh chật vật đột nhiên xuất hiện ở cổng nhà kho số 9. Thấy anh ta hoảng hốt, nằm trên mặt đất như một cái xác. Chờ qua vài giây anh ta mới chậm rãi chống đỡ thân thể. Đội trưởng Vương, tỷ lệ nổ tung lần này là không cần phải vào. Tỷ lệ nổ bình thường. Được rồi, tôi biết rồi. Có vẻ như phải đợi thêm 30 phút nữa. Nhìn thấy cảnh này, bạn cũng đã phân tích được đại khái hành sáu của mấy người. Đội này trông giống như một đội chuyên nghiệp chạm vàng trong khu vực cấm. Đội ngũ trước mắt rõ ràng là một đội dân sự. Trong lòng bạn thầm nghĩ, xem ra thế giới này cấm địa mỗi lần nổ tung tỷ lệ đều khác nhau. Đó là lý do họ cử một người mỗi lần vào xem một cái. Bạn dùng kinh nghiệm chơi game kiếp trước để phân tích. Cái này chắc là một ải bình thường, xác suất cao sẽ không có đội ngũ đầy đủ các mối nguy hiểm chính trong bản đồ. Chỉ có mấy người chưa làm mới thôi. Bạn từ từ bước vào nhà kho số 9, chuẩn bị tiến vào thế giới khu vực cấm này để tìm hiểu. Đang vào đập số 0. Vừa vào kho số 9, tầm nhìn của bạn dần dần mờ đi. Mở mắt ra lần nữa, cảnh tượng xuất hiện trước mắt. Chỉ là lần này không phải thông qua màn hình nữa, mà là bản thân ở đó. Lúc này một âm thanh cơ học khác với hệ thống vang lên trong đầu bạn. Bạn đã vào đập Lâm Hạo. Vị trí hiện tại, nhà máy 11 mang tỷ lệ bùng nổ này là bình thường. Thời gian kết thúc trò chơi này là 24 phút 21 giây. Vui lòng hoàn thành việc sơ tán trước khi hết thời gian. Sau khi phát sóng giọng nói khu vực cấm hoàn thành, bạn không ngần ngại mở kho hệ thống. Đã sử dụng đạo cụ hộp an toàn 10 dấu nhân 10. Sử dụng thành công. Đã có được quyền sử dụng 1 ngày của hộp an toàn 10 dấu nhân 10. Khi âm báo hệ thống vang lên, trong tay bạn đột nhiên xuất hiện thêm một cái vali màu đen. Trong khi nhận được nó, bạn biết ngay phương pháp sử dụng của nó. Chỉ cần nhét các mặt hàng vào vali, bạn có thể đặt nó vào hộp an toàn. Hệ thống sẽ tự động sắp xếp các đạo cụ trong hộp an toàn. Đúng rồi, còn có dao nhỏ. Mỗi khi bạn di chuyển, một con dao nhỏ đơn giản xuất hiện trong tay. Đồng thời xuất hiện còn có bảng thuộc tính về nó. Bên trong lòng bạn có chút bất đắc dĩ. Con dao gia truyền này thiệt hại bình thường hơn trong game, còn khá ngắn, nhưng cũng may là con dao này sẽ không rơi. Cũng có thể nâng cấp thuộc tính. Trước tiên hãy vạch ra lộ trình của đập này đi. Trong não của bạn ngay lập tức mô phỏng mặt đất của đập số 0. Bạn quá quen thuộc với bản đồ này. Bạn dựa trên vị trí hiện tại của bạn, mô phỏng tuyến đường tốt nhất ngay lập tức. Bình thường mà nói, đây là trò chơi, chắc chắn bạn chọn cách bắn chim. Nhưng bây giờ bạn có hộp an toàn, chắc chắn phải đi cực một lần. Vì vậy, miễn bảo và máy tính của hacker trong tất cả đều ở trong đầu bạn. Chỉ vài giây thôi, bạn mô phỏng một thiết lập xây dựng tránh người với các tuyến đường của nhà máy 11. Nhìn lại trước mắt, bạn chỉ cần một khoảng cách ngắn để từ cổng phía tây của nhà máy 11 vào điều kiện bình thường. Khu vực ký túc xá sẽ không làm mới người máy. Trước tiên đến ký túc xá tìm kiếm, sau đó đi vào qua vết nứt trên tường, tìm kiếm hộp hàng không ở tầng 1 của nhà kho phía nam. Nghĩ đến đây bạn không còn do dự nữa, chạy thẳng về phía khu ký túc xá. Trong khi đó, ngay sau lưng bạn, Lục Tuyết Cầm mặc đồ quân sự và cây súng Uzi, rất cẩn thận mò mẫm. Đến đây, đó là bạn học Tiểu Hải sao? Tại sao cậu ta không có bất kỳ thiết bị nào? Có nên qua đó trao hỏi không nhỉ? Casey, làm thế nào để cậu ta chú ý đến tôi? Lục Tuyết Cầm khổ sở, cậu ta không dám lên tiếng, sợ làm phiền những người lính Asala xung quanh. Cô ta vừa định từ từ đến gần bên bạn. Giây tiếp theo, bạn bắt đầu đi thẳng về phía nhà máy 11 mang. Chạy qua, ôi người mới này. Cậu ta chắc chắn không biết có rất nhiều binh lính bên trong. Đi vào như vậy chắc chắn sẽ bị bắn thành tổ ong bắp. Phải làm sao? Có muốn đi cứu cậu ta không? Cậu ta cảm thấy trang bị trên người mình đi đến đó cũng như thế. Đúng rồi. Hình như cậu ta chạy về phía khu ký túc xá. Lục Tuyết Cầm vội vã đến góc tây nam của nhà máy 11. Ở đây có một cái kệ, có thể trèo vào giữa ký túc xá. Lục Tuyết Cầm cẩn thận trèo lên, sau đó nằm ở vị trí tương đối an toàn trên kệ. Nếu Tiểu Hải đến đây, chắc chắn có thể nghe thấy tôi. Khoan đã, ngoài ra còn có một túi lưu trữ màu xanh ở đây. Lục Tuyết Cầm nội tâm nhất thời có chút bất ngờ. Tìm thêm một điểm vật tư, có nghĩa là khi bạn chơi hoang dã sau này, có thể thêm một cơ hội tìm kiếm. Ngay cả khi nó bùng nổ một số vật liệu màu trắng và đó xanh cũng là thứ mình kiếm mà. Nghĩ đến đây, cô ta vội vàng mở túi đựng đồ bắt đầu tìm kiếm. Nhưng điều cô ta không nghĩ đến là, trong khi cô ta đang tìm kiếm túi lưu trữ, bạn đã như một đám mây gió đã lục soát toàn bộ khu ký túc xá. Ngay lập tức hướng về phía hộp hàng không bên dưới tòa nhà. Chạy đi tìm kiếm xong khu ký túc xá, bạn đã đến phần lỗ hổng bên tường, khiếu nại rằng
Mà tỷ lệ bùng nổ này sao Tìm lại kiếm thấp cả như khu vậy? ký túc xá. Trên bàn toàn là đồ bình thường, thậm chí không có một đồ điện Bạn tử đối nào. với Những thứ này đều không muốn nhét vào đáy quần nữa. Mặc dù vậy, nhưng bạn vẫn thành thật mà. Cho các mặt hàng được bỏ vào vali, dù sao hàng bình thường cũng bán được nhiều tiền. Giá trị của đống đồ bình thường này cộng lại cũng hơn 20.000 tệ. Đây không có kỹ năng được thiết lập. Chạy thật là khổ. Bạn chỉ cần tìm kiếm xong khu ký túc xá thì đã cảm thấy thở không ra hơi rồi. Thảo nào tỷ lệ sơ tán lại thấp như vậy. Không có ngụy long, không có sói đỏ. Ôi, mệt quá. Khi anh chạy xuống tầng dưới của tòa nhà tên lửa, thể lực của bạn đã nhanh hết rồi. Sau khi vào phòng, bạn giữ cửa và thở hổn hển. Đinh, bạn có thể mua kỹ năng thiết lập trong cửa hàng. Thông qua rút thăm trúng thưởng, sẽ có cơ hội nhận đạo cụ đặc biệt từ thế giới khác. Hệ thống còn có chức năng này. Bạn mở cửa hàng hệ thống, trong nháy mắt, các kỹ năng khác nhau xuất hiện trước mắt. Và những kỹ năng này cũng rất rẻ. Chỉ cần 50.000 là có thể mua hàng. Rẻ cái đâu. 50.000 tệ chỉ có thể mua một kỹ năng. Chim cánh cụt nhìn xong đều khóc. Nhưng phàn nàn thì phàn nàn. Bạn vẫn rất hài lòng với chức năng của cửa hàng. Dù sao người khác muốn mua còn không mua được. Bản thân bạn có thể thông qua các chức năng của hệ thống, sức mạnh vô hạn. Nhưng bây giờ đó không phải là vấn đề. Vấn đề là hộp hàng không có tỷ lệ nổ cao nhất trong trò chơi đang ở ngay trước mắt. Nào, để tôi xem bên trong có gì hay. Thời gian kết thúc trò chơi này 20 phút 41 giây. Vài phút nữa, hình bóng của bạn từ từ bò ra khỏi hộp hàng không. Chỉ thấy lúc này lông mày của bạn nhíu lại, khóe miệng cong xuống. Trên tay cầm hai cái điện nguồn đầy dầu động cơ. Ai nói hộp hàng không có tỷ lệ nổ cao? May mò lâu như vậy mà chỉ có 2 vật phẩm. Kế hoạch vớ vẩn có phải muốn thay đổi tỷ lệ nổ? Thảo nào tỷ lệ sơ tán trên thế giới thấp như vậy, trung bình hàng hóa mang ra cũng ít như vậy. Tỷ lệ nổ này trông thật sự chẳng ra gì. Bây giờ bạn đã hoàn thành, không sợ âm thanh thu hút binh lính xung quanh, thà bị tiểu binh tới đây bắn chết. Nhanh chóng bắt đầu kiết tiếp theo. Tỷ lệ nổ thấp như vậy, cho dù mở đến két sắt lớn, chắc còn có thêm 2 sừng bò. Bạn thở dài. Trong thế giới vùng cấm này, ngoài việc trực tiếp làm mới vật tư trên bàn làm việc, vật tư trong thùng chứa đều cần phải tự tay mở ra tìm kiếm. Và bạn sẽ ở trong một đống rác, tìm thấy những vật tư trước đó. Nghĩ lại, bạn nghĩ đến một khả năng khác. Có thể không phải là hộp hàng không có gì mà là tôi tìm thiếu rồi. Nghĩ đến đây, bạn lại chui vào hộp hàng không, dọn hết rác ra. Tin tốt là bạn đã bỏ sót. Tin xấu, còn lại là 2 con chuột. Bàn phím vô giá trị. Bên trong lòng bạn rất bất đắc dĩ, nhưng cũng chỉ có thể chấp nhận thực tế. Bạn bỏ chuột và bàn phím vào vali. Tiếng ồn bàn phím rất lớn, tiếng lạch cạch vang lên. Ngay lúc này, vị trí cách nhà không xa, có tiếng nói của người lính Asala. Có âm thanh, xác định vị trí trước. Trong nhà máy 11 mang, 2 người lính nghe thấy tiếng động từ nhà kho, lập tức cảnh giác. 2 người cầm lấy vũ khí trong tay, vừa ngắm, vừa cẩn thận đến gần kho phía nam của nhà máy 11 mang. Gần đây hình như ngày càng có nhiều kẻ xâm nhập, càng đến nhiều càng tốt. Dù sao họ cũng không mang theo được gì. Ha ha ha. Thực sự không có nhiều người và có thể đánh được. Và bây giờ bạn đang ở trong nhà kho, nghe thấy tiếng 2 người đến gần, sao cảm thấy mình bị người lính máy móc vô tình chế giễu rồi. Trong lòng bạn thầm nghĩ, xem ra thế giới vùng cấm này không phải đơn lẻ. Thế giới trò chơi thuần túy, đó là một thế giới thực khác. Nhưng bây giờ không phải lúc để nghĩ về nó. 2 người lính Asala cảnh giác, đang đến gần vị trí của bạn. Nếu bạn ở lại, bạn chỉ có một con đường chết. Bạn cau mày suy nghĩ về biện pháp đối phó. Nếu là chạy bình thường, hộp an toàn đây là có thể chọn cái tiếp theo. Nhưng vấn đề là bây giờ bạn thậm chí còn không tìm thấy một vật phẩm cao cấp. Bạn nhìn vào một ba lô có vật phẩm bình thường vẫn còn chút không cam lòng. Bạn nhìn vào hộp hàng không, một kế hoạch hoàn hảo xuất hiện trong đầu. Ở đây không có ai sao? Không, hộp hàng không đã được tìm kiếm rồi. Chết tiệt, con chuột chết tiệt, hắn có thể đã bỏ chạy. Chúng ta đến cổng phía nam xem sao. Chờ cho đến khi tiếng bước chân đi xa. Trong hộp hàng không, bạn từ từ thò đầu ra, cẩn thận quan sát xung quanh. Hiện tại thể lực của bạn cũng đã khôi phục gần hết rồi. Vì vậy, bạn đã ra khỏi hộp hàng không, hướng về cầu thang lên tầng 2 của nhà máy 11 mang. Cẩn thận mò mẫm, phải xem có két sắt lớn không. Bởi vì trong đập Lâm Hạo, kích thước của mỗi trò chơi, vị trí bảo hiểm đều không giống nhau. Và điểm làm mới két sắt lớn của nhà máy 11 mang, một cái ở giữa tầng 2, cái còn lại ở tầng 1 của nhà kho phía bắc. Lúc này, tất cả những gì bạn phải làm không chỉ là đánh liều, phải tìm hiểu kho báu của thế giới này và cơ chế làm mới. Vì vậy, bạn bất chấp tất cả để đi thẳng lên tầng 2. Tiếng động phát ra từ cầu thang, đương nhiên cũng là kinh động binh lính xung quanh. Có chuyện, rắc rối đến rồi. Lính tuần tra dưới lầu chốt vị trí của bạn ngay lập tức. Chỉ là sau khi họ nhắm súng vào, bạn thực sự đã lên tầng 2 đến trung tâm. Két sắt lớn của Nhiên ở ngay trước mắt. Lúc này, một ý tưởng xuất hiện trong đầu bạn. Có khả năng tất cả các điểm trên thế giới sẽ làm mới bảo bối vào máy tính. Không cần biết, làm trước rồi. Sau khi mở két sắt lớn này, cũng cần phải đi đến một điểm làm mới khác để xem. Lúc này, một bảng điều khiển quen thuộc xuất hiện trước mặt bạn. Vui lòng nhập mật khẩu, số và chữ cái cuộn từng cái một, và bạn chỉ cần nhấn nút là có thể xác nhận. Bên trong lòng bạn ngạc nhiên, quá tốt giống như phương pháp mở trong trò chơi, nhưng bạn sẽ sớm phát hiện ra phương pháp mở bảo hiểm ở đây giống nhau, nhưng không có dấu hiệu rõ ràng. Nó sẽ không cho bạn biết con số nào đúng, nên ở vị trí nào. Mà tôi quên mật khẩu két sắt là bao nhiêu rồi. Bạn đột nhiên có chút khó chịu, sớm biết là nên ghi nhớ. Nhưng mà người chơi bình thường ai có thể nhớ được. Bên trong lòng bạn có chút suy sụp. Bạn đột nhiên nhớ một vài điều về thế giới này. Trong thế giới này hình như chưa từng có ai mở két sắt lớn, bởi vì không ai ở đây biết mật mã của két sắt lớn.
Thảo nào thế giới này có người đưa ra một dữ liệu thí nghiệm có thể nổi tiếng cả nước. Này, bên này, khi bạn thở dài, một giọng nam thô lỗ từ phía bên kia dưới cầu thang truyền đến. Sau đó là một tiếng bước chân chậm rãi và nặng nề. Đứng yên đấy làm gì? Đến đây, người quen thuộc với trò chơi sẽ đoán đây là giọng của người lính Assaler. Theo tốc độ di chuyển của họ, phải mất ít nhất 1 phút để đến đó. Chỉ cần nhớ mật khẩu của kết sắt lớn, có thể độc chiếm bảo bối. Nhưng bạn chỉ nhớ những gì mà áp. Khi bạn đang vắt óc suy nghĩ, âm báo của hệ thống âm thầm vang lên. Mật khẩu của kết sắt lớn là Saudifak. Bạn sửng sốt vội vàng giải mã kết sắt lớn. Kết sắt lớn mở ngay lập tức. Trong khi ở một bên của nhà máy 11 Lục Tuyết Cầm lặng lặng nằm xuống, quan sát chuyển động bên trong. Lâu như vậy rồi, sao không thấy bóng người của Tiểu Hải? Chắc là gặp lính tuần tra trên đường rồi. Đúng lúc Lục Tuyết Cầm nghi hoặc, một tiếng bước chân dồn dập đi ra cửa nam bên tay phải. Có phải là Tiểu Hải không? Cậu ta thế mà có thể ra khỏi nhà máy 11 mang an toàn. Lục Tuyết Cầm vội nhìn về phía cửa nam, nhưng không ngờ bước ra là 2 tên lính Assaler. 2 người lính đang cầm Uzi trên tay, súng đã chĩa vào cô ta. Thấy 2 binh sĩ Assaler xuất hiện, Lục Tuyết Cầm lập tức sợ đến cả người run lên, vội vàng nắm lấy Uzi trong tay. Nè, cô ta ở đó. Chết tiệt, chết đi. Lục Tuyết Cầm bị sợ hãi, vội vàng bắn trả. Cô ta không có mục tiêu, chỉ là bừa bãi vung súng Uzi trong tay. Trông giống như một trận đánh lộn xộn, nhưng tất cả đều trúng 2 tên lính Assaler. Ngay sau đó, 2 người lính Assaler nằm trên mặt biến thành hộp vật tư. Còn ổn. Lục Tuyết Cầm thở phào một hơi. Mặc dù đã giết chết 2 tên lính Assaler, nhưng Lục Tuyết Cầm cũng không dám ở lại chỗ cũ thêm nữa, bởi vì khi tiếng súng vang lên, tất cả những người lính trong nhà máy 11 biết vị trí của cô ta. Quả nhiên là Lục Tuyết Cầm vừa nằm xuống, tiếng nói của mấy tên lính Assaler từ xa truyền đến. Lục Tuyết Cầm chỉ có thể từ bỏ túi vật tư, vội vã chạy về hướng điểm sơ tán. Tiểu Hải, lần này thật sự không cứu được. Lục Tuyết Cầm hoang mang cầm súng trở về trong cả đường đi. Lúc này, bạn vừa mở kết sắt lớn thì nghe thấy tiếng động phát ra từ góc tây nam của nhà máy 11 tiếng súng. Có vẻ như nhà máy 11 măng có người phải nhanh chóng tìm kiếm mới được. Mở cửa kết sắt lớn, nhưng bên trong trống rỗng. Bạn đã bị sốc trong giây lát. Trong thùng có không khí. Bạn nhìn kỹ, chỉ thấy 2 vật nhỏ đang phản chiếu ánh sáng. Nhìn kỹ, đó là một đồng xu rỉ và một đồng bạc. Bên trong một cái kết sắt lớn như vậy mà chỉ có thứ bạn nhìn thấy vật tư bên trong lập tức có chút sụp đổ. Tỷ lệ bùng nổ này cũng quá khiêm tốn. Tỷ lệ bùng nổ thấp hơn tỷ lệ chơi cảm giác tối trong trò chơi. Nhưng không sao, 2 đồng này cộng lại cũng là giá trị nhỏ hơn 10.000 tệ. Bạn bỏ 2 đồng vào vali. Làm xong hết, bạn tìm một chỗ kín, lắng nghe những bước chân xung quanh. Nhưng xung quanh rất yên tĩnh. Yên tĩnh có chút kỳ lạ, ngay cả những bước chân chậm chạp của anh Khiên cũng tránh xa hướng của mình. Chẳng lẽ là bởi vì bên ngoài có tiếng khiến người máy bị dẫn đến đó? Trong lòng bạn vui vẻ, xem ra mình còn có cơ hội tìm kiếm thêm vật tư. Lúc này, trên tầng 2 của nhà máy 11 măng còn có một hộp và 2 hộp vũ khí. Chỉ là đối với 2 điểm vật tư này, bạn lại trực tiếp bỏ qua, mà là xoay người chạy về phía nhà kho phía bắc tầng 1. Không có sự cản trở của người máy, bạn nhanh chóng đến nhà kho phía bắc. Điều làm bạn ngạc nhiên là kết sắt lớn ở đây cũng được làm mới. Cơ chế làm mới của thế giới này, nó không giống như trong game. Nhìn thấy cảnh này, bạn lập tức xác nhận phỏng đoán trong lòng. Điểm vật tư tài nguyên cao ở đây, tất cả sẽ được làm mới cố định. Nói cách khác, bình thường một ván Lâm Hạo chỉ có 2 máy tính, 2 kết sắt lớn. Đập Lâm Hạo của thế giới vùng cấm có cả 10 máy tính, 10 kết sắt lớn. Trong khi bạn suy nghĩ trong đầu, động tác trên tay cũng không dừng lại. Mở kết sắt lớn cuối cùng của nhà máy 11 măng, đột nhiên mơ hồ nhìn thấy một ánh sáng vàng nhấp nháy. Bên trong lòng bạn không ngừng phấn khích. Xuất hiện trước mắt bạn là một đồng vàng trị giá 58.231 bạn tệ. Không bao giờ cảm thấy một đồng tiền vàng lại lợi như vậy. Thời gian sau đó, bạn lợi dụng nhà máy 11 măng không có lục soát hết tất cả xe 11 măng và tỷ lệ bùng nổ của vật liệu cũng như bạn nghĩ. Nó thấp một cách thái quá. 3 chiếc xe 11 măng. Khi tìm kiếm, tất cả hàng hóa chỉ có bình thường và trung bình, thậm chí không thấy một chút vật phẩm. Hiện tại bạn mới tìm kiếm xong một nửa nhà máy 11 măng. Đã là cảm thấy thể xác và tinh thần kiệt sức, muốn thoát khỏi thế giới này. Không dễ đâu, bạn thở dài. Mặc dù trong hộp an toàn là đồ dùng bình thường và trung bình, chỉ có 1 đồng vàng, nhưng tổng giá trị cũng hơn 100.000 tệ. Đặt trong trò chơi, lợi nhuận này có thể rất nhỏ, nhưng trong thế giới thực, số tiền này sẽ nhiều hơn. Nếu tiêu thụ bình thường, bạn tiêu 1 năm cũng không hết. Nghĩ đến đây, bạn cũng là quyết định trực tiếp kết thúc trò này. Né tên ngốc, bạn đến tầng 2 của nhà kho ở phía đông của nhà máy 11 măng. Một bóng người quen thuộc đang đứng. Người máy tên lửa Assaler, nhanh bắn tôi đi. Boom, giọng bạn vừa nói xong, một cổ tên lửa bay đi, gợi ý. Bạn đã mất đi, tất cả vật tư bên ngoài hộp an toàn đang tái sinh. Khi trước mắt lại xuất hiện hình ảnh, bạn đã trở lại thế giới thực. Bạn đã kiểm tra tình trạng thể chất, quần áo trên người còn nguyên vẹn. Chỉ là cảm giác mệt mỏi trên cơ thể vẫn chưa hồi phục. Lần này sống lại cũng không sao. Chỉ là vào đây một chuyến cũng mệt mỏi quá. Cảm nhận sự mệt mỏi của toàn thân, bạn nghĩ ít nhất cũng nên nghỉ ngơi một thời gian để vào lại. Và trong thời gian này, bạn vừa quen một chút hệ thống giao dịch của thế giới này, điểm giao dịch Kitie của chính phủ. Ở nhà kho số 8 bên cạnh, đó không chỉ là nơi buôn bán hàng hóa, đồng thời cũng là địa điểm giao lưu của các người chơi khu vực cấm. Lần này không lấy được gì cả. Những người lính đó quá giỏi, từng tên một như mở khóa vậy. Ngay khi bạn vừa bước đến cửa nhà kho số 9, chỉ thấy vừa vặn có người sơ tán xuất hiện trước mặt bạn. 2 người liên tục xoa đầu, vẻ mặt rất đau đớn. Có thể thấy 2 người bọn họ nhất định là bị người máy đánh rồi. Nhìn thấy khuôn mặt của một trong số họ,
khiến bạn cau mày. Trương Vũ, ai gọi tôi? Trương Vũ chậm rãi ngẩng đầu lên, khi nhìn thấy bạn, hắn cũng nhíu mày. Anh ta nhìn chằm chằm vào bạn trong 2 giây. Vẻ mặt bỗng nhiên biến thành niềm vui. Trương Vũ, cậu vào nơi cấm làm Vậy gì? còn có thể làm gì Tất nữa? nhiên là kiếm tiền rồi. Tôi có một câu hỏi, các anh có thực sự kiếm được Tất nhiên tiền không? rồi. Trương Vũ ngẩng đầu lên, trông có vẻ tự hào. Số tiền kiếm được từ khu cấm này thì công việc bình thường cũng không thể so sánh được. Lần trước tôi đã sơ tán thành công, chỉ cần mang ra một cái thước vuông. Bạn có biết nó đáng giá bao nhiêu 2,5 không? Chính xác 2,5. Cậu biết đấy, tôi làm quản lý web 1 tháng lương cơ bản Lợi chỉ là nhuận chỉ trong nửa 2.500. giờ này, có thể bằng 1 tháng lương của tôi. Nó giống như cuộc sống mới được mở ra. Nghe được lời này bạn cũng lặng lẽ gật đầu. Nhưng điều làm bạn ngạc nhiên là họ thực sự có thể rút lui khỏi khu cấm. Đối với người bình thường, nhưng xác suất ít hơn 1 chia 10.000. Sao cậu làm được vậy? Cậu nói sơ tán, tất nhiên là dựa. Trương Vũ giơ một ngón tay lên, gõ vào đầu mình. Bên cạnh, người mập mạp thúc giục, nói, đừng nói nhiều thế, vẫn là nắm bắt thời gian vào bản đồ Mái đi. nhà Cậu, đi ra không chỗ thấy khác. tôi Đang vui vẻ nói chuyện với Tiểu Hải Thấy sao? vậy, Bạn cũng không nói chuyện phiếm sau nữa. tất cả, Hộp an toàn của riêng bạn có giới hạn thời gian. Bạn cũng vội vàng xử lý xong nguồn cung cấp, sau đó vào lại trò chơi. Được rồi, chúng ta sẽ nói chuyện Tôi cũng sau. Định vào đây vào khu vực cấm để xem tình hình. Cậu không đi với chúng tôi sao? Nếu đi với tôi, ít nhất một lần một tuần. Khi may mắn, bạn có thể kiếm được hàng chục ngàn tệ Bạn một cười tuần. nói, sau quên này đi. có cơ hội thì đi cùng nhau. Bạn muốn xem Trường Vũ rốt cuộc có biện pháp sơ tán gì? Nhưng mục tiêu hiện tại vẫn là chạy đến kiếm tiền càng sớm càng tốt. Bạn đã đến nhà kho số 8. Ở đây rất náo nhiệt. Bạn tìm thấy một chỗ bên cạnh sàn giao dịch. Ngồi bừa xuống, khi nghỉ ngơi, nhân tiện đưa ra một chút vật tư mang ra. Theo ấn tượng, giá nguyên liệu của thế giới này tương tự như trong trò chơi, giảm phí xử lý 20% dựa trên giá trị của hộp bảo mật, gần bằng số tiền bạn bán được hàng. Nói cách khác, mọi thứ trong hộp an toàn đã được bán hết, gần như còn có thể nhận được khoảng 100.000 đồng. Không ngờ đống rác rưởi này còn có thể kiếm được 100.000 đồng. Nếu có một vật tư vàng, vật tư đỏ hay gì đó, không dám nghĩ đến. Tuy nhiên, tỷ lệ bùng nổ này có vẻ rất khó để tìm ra vật phẩm tốt. Sau khi nghỉ ngơi một chút, bạn treo số trên sàn giao dịch và bắt đầu xếp hàng. Số 78, nghe thấy gọi đến số của mình. Bạn vội vàng đến cửa sổ giao dịch. Bạn lấy rất nhiều thứ đã tìm thấy trong trò chơi, bán hết. Tổng cộng thanh toán 101.600 đồng ha. Hệ thống chuyển động trong đầu bạn. Mở cửa hàng kỹ năng. Tiếp theo một bảng điều khiển hệ thống bán trong suốt lập tức xuất hiện trước mắt. Mở cửa hàng, một loạt các gói kỹ năng được thiết lập, giá của mỗi cái không có ngoại lệ, tất cả đều là 50.000 đồng. Và bạn ngạc nhiên khi thấy, ngoại trừ Tam Giác Châu, ngoài gói kỹ năng thiết lập của chính trò chơi hành động, trung tâm mua sắm của hệ thống, ngoài ra còn có gói kỹ năng từ các trò chơi khác. Túi kỹ năng chơi tiền của bậc thầy thẻ 500 vạn đồng ha phu, gói kỹ năng thợ săn tiền thưởng 500 vạn đồng tiền ha phu, gói kỹ năng tàng hình La Linh Vương 500 vạn đồng tiền ha phu. Nhìn thấy những nhân vật trò chơi quen thuộc này, đột nhiên bị sốc. Hệ thống của mình thậm chí còn có thể mở khóa loại kỹ năng cấp độ mở này. Những kỹ năng này đặt trong trò chơi gốc có thể không tốt lắm, nhưng trong trò chơi Tam Giác Châu nhưng có thể mang lại hiệu quả bất ngờ. Tiền vàng bạo kích của đại sư thẻ, thu thập của thợ săn tiền thưởng, tàng hình của La Linh Vương. Mỗi kỹ năng là một kỹ năng thần. Đúng là hệ thống bảo đao thư thư. Hệ thống này ngay cả kỹ năng bán ở cửa hàng cũng liên quan đến trò chơi này. Nếu bạn có thể sử dụng những kỹ năng này trong khu vực đó, không phải là có thể kiếm toàn bộ hệ thống sao? Phải kiếm tiền nhanh lên, mở khóa tất cả các kỹ năng thiết lập trước. Bạn trực tiếp mua bộ kỹ năng của Ngụy Long. Đinh, bạn mua gói kỹ năng Ngụy Long cấp PC. Mở khóa hệ thống hỗ trợ động năng kỹ năng. Mở khóa kỹ năng bom hút tử tính. Mở khóa kỹ năng đầy động lực. Mở khóa kỹ năng hổ quỷ chạy. Một loạt các âm báo hệ thống vang lên. Và phát hiện bất ngờ của bạn, những kỹ năng này không chiếm bất kỳ thanh kỹ năng nào. Miễn là tâm trí của bạn suy nghĩ, bạn có thể sử dụng bất kỳ kỹ năng nào bạn đã có. Nói cách khác, nếu bạn đã thành thạo nhiều kỹ năng, tôi có thể dùng hết trong một trận không? Gợi ý, mèo để làm chủ kỹ năng không giới hạn. Nhưng mỗi kỹ năng có thời hạn chờ đợi riêng. Đây không phải là bất khả chiến bại sao? Bên trong lòng bạn rất phấn khích, miễn là bạn đã học được tất cả các kỹ năng thiết lập. Trong cùng một trò chơi, bạn có thể sử dụng móng vuốt phát sáng, có thể sử dụng kỹ năng cầm máu của Phong Y, sử dụng áo sự di chuyển, còn có thể dùng sức mạnh của xương cốt ngoại lực của sói đỏ. Bạn không thể tưởng tượng nếu bạn có tất cả các kỹ năng này, nó sẽ là một sự tồn tại quá mức. Mua túi kỹ năng Phong Y, âm báo hệ thống vang lên. Đinh đã mua túi kỹ năng Phong Y cấp AC, đã mở khóa kỹ năng cấp cứu hiệu quả, đã mở khóa kỹ năng súng nội tiết tố, đã mở khóa kỹ năng khói, đã mở khóa kỹ năng công nghệ bom khói. Tổng chi phí là 100.000 tệ. Mở khóa kỹ năng thiết lập của Ngụy Long và Phong Y. Ngoài ra, lúc vừa mới nhận được hàng, bạn cũng không quên giữ một đồng xu. Đối với người bình thường, một đồng xu dường như không có tác dụng gì, nhưng đối với bạn, đây là đạo cụ quan trọng có thể nâng cấp bảo đao. Khi bạn suy nghĩ, con dao xuất hiện trong tay. Khi bạn cho gần với đồng xu, khoảnh khắc chạm vào thân dao một lần nữa, đồng xu bị con dao nhỏ hút vào và nâng cấp thành công. Chỉ thấy con dao nhỏ gia truyền được nâng cấp, sát thương tăng 2 điểm, trong khi các thuộc tính khác không có bất kỳ thay đổi nào. Cấp 1 tăng 2 điểm sát thương cũng không tệ. Dù sao thì thứ này cũng không cần tiền, vẫn có thể tiếp tục nâng cấp. Sau khi nâng cấp lên một mức độ nhất định, con dao nhỏ này có thể biến thành cổ vật. Thành viên Kitia, xin vui lòng chú ý, cấm còn 3 phút nữa là được làm mới. Sau khi bạn hoàn thành loạt thao tác này, thông báo từ loa trên đầu vang lên trong nháy mắt. Cả sảnh, nhưng mọi người xung quanh vẫn bàn tán. Nhưng ít ai đi vào. Bạn đã nghỉ ngơi ở đây 40 phút rồi. Tình trạng thể chất gần như hồi phục, lại mở khóa túi kỹ năng của Ngụy Long. Bạn nghĩ đã đến lúc cho trận đấu tiếp theo, hy vọng có thể kiếm vật phẩm cao cấp hơn.
những vật phẩm cao cấp hơn. Bạn Dù không sao dám khu mong vực đợi cấm nữa. này Tỷ lệ bùng nổ thế giới thấp hơn một khu vực thế giới Trong lòng bạn thầm thầm nghĩ. nghĩ, Có gói kỹ năng thợ săn tiền thưởng, có thể tăng tỷ lệ nổ không? Rốt cuộc, thợ săn tiền thưởng có thể liên tiếp tăng tỷ lệ nổ, sau đó chờ một lượt rồi thu lưới. 5, nếu bạn không sơ tán. Tỷ lệ bùng nổ không phải lúc nào cũng có vẻ như bạn đã nghĩ ra một bắc. Phải nhanh chóng kiếm được 500 vạn tiền Hafu để trong lòng bạn thầm nghĩ, đứng lên rồi đi ra ngoài nhà kho. Nhưng vừa mới không đi được vài bước, bạn đã cảm nhận được vô số ánh mắt đang tụ tập về phía mình. Bạn cau mày, chính mình đây chẳng lẽ là bị ai nhìn chằm chằm rồi? Giây tiếp theo một người mặc áo giáp cấp 5, trong tay cầm đầy thiết bị, đi đến. Anh bạn, anh sẽ đến khu vực cấm. Nhìn thấy thiết bị của người này, bạn nghĩ anh ta đến đây để nói chuyện, tự lập đội. Nhưng suy nghĩ lại, bản thân không đầu, không giáp, kẻ ngốc nào sẽ muốn bạn cùng thành lập đội. Anh đến khu vực cấm không mang theo chút trang bị thì sao? Hãy xem kết quả thay đổi súng mới nhất của chúng tôi. Bò rừng điên, một vũ khí mạnh mẽ như vậy, chỉ cần 88.000 là anh có thể nhận được. Quả nhiên là tiền của người chơi kiếm được tốt nhất. Con bò rừng trên tay anh ta có một cái bảo vệ, có một kính ngắm. Bộ này sửa đổi không đến 30.000. Anh ta giảm bán với giá 88.000. Tưởng mình là người mới nên dễ bắt nạt à? Casey, bạn trả lời nhàn nhạt. Nhưng không ngờ, sau đó, một loạt các thương gia đến với bạn. Bạn học, có mua giáp không? Của tôi ở đây giá rẻ. Anh đẹp trai đến mua của tôi đi. Chi tiêu chỉ hơn 5.000 với tôi. Con có thể ấn chân cho anh. Người anh em, cậu đừng nghe họ. Đều muốn kiếm tiền của cậu. Nhưng đến khu vực cấm không mang theo thiết bị. Với một con dao, đến chỗ tôi vừa vặn có thêm bán cho cậu một cái. Thấy bạn sắp bước ra khỏi kho số 8. Các thương nhân bên cạnh sàn giao dịch lúc nào cũng muốn động đậy. Đây là khách hàng ngay trước mắt, không thể để đi được, ngày càng có nhiều người vây quanh. Bạn vẫy tay không được, tôi sẽ không mang theo thiết bị. Tôi vào khu vực cấm vốn quen thuộc với bản đồ, không phải chỉ để sơ tán. Các thương nhân xung quanh không có ý định rút lui. Nếu bạn quen thuộc với bản đồ, bạn phải tránh. Tôi có đầu tai nghe bị hỏng ở đây. Ngân hàng giao dịch đều không nhận. Nhưng không có gì sai khi cải thiện phạm 6 nghe. Bán cho bạn rẻ hơn 3.000 tệ. Mua một cây kim thể lực đi. Một mũi kim tiêm xuồng có thể chạy nửa tấm bản đồ. 15.000. Chỉ 15.000. Huynh đệ, cho dù là quen thuộc bản đồ cũng phải mua cái ba lô đi. Nếu tìm thấy hàng lớn thì mua một cái túi đi. Lời giải thích của bạn không khiến các thương gia bỏ đi. Thay vào đó, họ bán nhiều thứ hơn. Nhìn thấy vậy, bạn cũng rất im lặng. Thế là bạn cũng không nói một lời nào nữa. Cho đến khi ra nhà kho số 8, hầu hết các doanh nhân không theo. Nhưng vẫn còn một cô gái đuổi theo không ngừng. Bạn cần thẻ chìa khóa không? Âm thanh của cô ta rất nhỏ, hỏi. Ban đầu bạn không muốn để ý, chỉ là nghe thấy những gì cô ta bán, lập tức hứng thú. Thẻ chìa khóa, cô ta có thẻ chìa khóa. Nghe thấy cô gái bán đồ, trong lòng bạn nhất thời có chút ngạc nhiên. Loại vật phẩm này sẽ được coi là vật tư hàng đầu trong chiến dịch Denter. Có thẻ chìa khóa, có thể vào một số phòng đặc biệt. Tìm kiếm vật liệu hàng đầu mà người khác không thể tìm thấy. Bạn nhớ kiếp trước, một thẻ đỏ cho phòng kỹ thuật của trạm biến áp, giá đã lên tới 3 triệu. Ngay cả thẻ con thông thường cũng có giá trị hàng trăm ngàn. Loại vật phẩm này rất có giá trị trong game. Bạn nghĩ rằng thẻ chìa khóa trong thế giới này nhất định phải đắt hơn trong game. Chỉ là bây giờ mặc dù không mua được, nhưng trong tương lai kiếm tiền, thẻ chìa khóa chắc chắn có thể mua. Bạn quay đầu lại nhìn cô gái bán thẻ trước mặt, chỉ thấy cô ta bằng tuổi bạn. Vẻ ngoài của cô ta trong sáng, trên người toát ra một loại khí chất yếu ớt. Cô nói cô có thẻ chìa khóa. Lúc này ánh mắt cô ta như ngượng ngùng trốn tránh. Chỉ có thẻ chìa khóa của Đập Lâm Hạo. Thẻ chìa khóa của Đập Lâm Hạo cũng được. Bạn có những thẻ chìa khóa nào? Về cơ bản là có, nhưng chỉ có tòa nhà phía đông. Trạm biến áp hạt nhân trong phòng quản lý có kỹ thuật hơn một chút. Cái gì? Lời nói của cô gái bán thẻ gần như khiến bạn bất ngờ. Phòng quản lý là gì? Trạm biến áp hạt nhân có nhiều thẻ chìa khóa. Chẳng lẽ là quá đắt không ai mua? Nhưng ngay sau đó bạn đã phản ứng lại. Giá của hầu hết các mặt hàng trên thế giới này đều giống như trước đây. Trò chơi của thế giới nhưng giá của thẻ chìa khóa giá thấp hơn nhiều so với trò chơi. Lý do lớn nhất là tỷ lệ rút tiền của người chơi thấp. Người bình thường mua chìa khóa cơ bản là không ra được. Không có túi chìa khóa, không có hộp an toàn. Mua chìa khóa thẻ vào khu vực cấm, đó là trường hợp gửi tiền cho người khác. Hơn nữa tỷ lệ bùng nổ của khu vực cấm này thấp như vậy. Mở phòng chìa khóa, xác suất cao cũng không kiếm được nhiều tiền. Và điều quan trọng nhất là nguy hiểm nhất, đó chính là người trên thế giới này đều không biết mật khẩu của kết sắt lớn. Cho dù có người mua chìa khóa phòng quản lý tòa nhà và thành công mở, điểm vật liệu có thể mở được chỉ có một vũ khí lớn, giống như một cái tủ ngăn kéo và một cái vali. Bạn hỏi, phòng quản lý tòa nhà phía đông bao nhiêu cái? 30.000 vạn. Bạn ngay lập tức bạn đã nghĩ thẻ này rẻ, nhưng không ngờ lại rẻ như vậy. Thiếu nữ bán thẻ lập tức có chút lo lắng. Giá của mình có bán cao không? 28.000 cũng được, hoặc là 25.000. 25.000 là cô nói đó. Bây giờ bên kia đã giảm giá vậy, bản thân không nên khách sáo nữa. Văn phòng quản lý tòa nhà phía đông giá 25.000. Cái này nếu ở kiếp trước căn bản không dám nghĩ. Vì vậy, bạn cũng không nói hai lời, trực tiếp mở tài khoản của mình. Bên trong, những gì bạn tiết kiệm là tiền tiêu vặt từ nhỏ đến lớn và tiền mừng tuổi, không nhiều, không ít, chính xác là 25.000. Tài khoản của bạn hết sạch. Nghĩ đến đây, bạn cũng đột nhiên cảm thấy hơi đau. Bạn tự an ủi mình không đau lòng, không đau lòng. 1 đồng vàng là có thể trả lại vốn. Cảm ơn anh. Cô gái bán thẻ nghe nói bạn muốn mua thẻ đột nhiên kích động. Cô Mata lấy mã cụt tờ nhận tiền ra. Sau khi bạn thanh toán, từ túi của búp bê gấu con lấy ra một cuốn thẻ và cuốn sách thẻ của cô ta, nhưng đầy những chiếc thẻ chìa khóa lớn nhỏ. Cô gái giàu có thấy cô ta có vài trang thẻ chìa khóa của người quản lý tòa nhà. Bạn nghe lập tức bị sốc. Ai có thể nghĩ được người trước mặt này mặc đồng phục ghê kê, đeo túi gấu con, thế mà mang theo bên người
Với hàng triệu tài sản là một cô gái vô cùng giàu có. Thêm thông tin liên lạc. Sau này nếu mua thẻ thì tiếp tục tìm cô. Memer. Được rồi. Sau khi nhận được thẻ phòng thử nghiệm của người quản lý, bạn cầm nó trên tay và nghịch một lúc. Bạn bấm nhẹ một cái. Có một âm thanh rõ ràng như tâm hồn vang lên. Phòng quản lý tòa nhà phía đông 25.000 tệ là quá tuyệt vời. Cảm nhận nhiệt độ lạnh của thẻ chìa khóa trên tay, kết cấu của kim loại. Bạn đột nhiên cảm thấy thế giới này có thể là thiên đường bào đao thư thư. Vậy nếu không có gì, tôi sẽ vào trước. Nói xong bạn cũng vẫy tay chào tạm biệt thiếu nữ bán thẻ. Cô gái bán thẻ dường như vẫn còn đắm chìm trong niềm vui giao dịch thành công. Một mặt mỉm cười cũng vẫy tay với bạn. Chỉ là sau khi bạn đi xa, cô ta lập tức phản ứng lại. Đợi đã, tại sao anh ta không mang theo bất kỳ thiết bị nào? Hắn vừa mua thẻ chìa khóa, lát nữa có rơi vào trong không? Lúc này bố bạn đang ở nhà, ngủ say phía trên ghế nằm. Giây tiếp theo, đột nhiên bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Số thẻ ngân hàng 114.514, chi 25.000 nhân dân tệ tại cửa hàng bán thẻ số dư 3480. Mà nó, chuyện gì đây? Hắn vội vàng mở điện thoại, kiểm tra lời nhắc từ ngân hàng. May mà không phải thẻ ngân hàng của tôi. Chờ đã, thằng nhóc này không phải đang ở trường sao? Tại sao đột nhiên tiêu 25.000? Và bạn không biết. Việc tiêu tiền của bạn đã khiến bố bạn chú ý. Trước mắt bạn chỉ muốn làm một việc, đó chính là bào đao kiếm tiền. Bạn đã vào đập Lâm Hạo. Vị trí hiện tại, trung tâm du khách Cơ mật ỉ lệ bùng nổ ván này. Thời gian kết thúc trò chơi này 19 phút 21 giây. Vui lòng hoàn thành việc sơ tán trước khi hết thời gian. Nhận được tin nhắn của trận đấu này, trong lòng bạn nhất thời có chút ngạc nhiên. Bản thân sao lại vào ván cơ mật? Cái này cho tôi làm gì vậy? Đây còn là ván bình thường không? Tại sao tôi không có bất kỳ thiết bị nào lại cho tôi vào ván cơ mật? Điều này khiến tôi ngơ ngác. Và bạn đã sẵn sàng chiến đấu, trực tiếp vào độ khó bí mật. Vào ván cơ mật 666. Chiếc chìa khóa này vận hành cẩn thận. Sơ tán 100 vạn là ok. Trái tim kích động, bàn tay run rẩy. Bây giờ bạn không phải là người bình thường. Bây giờ bạn đã mở khóa gói kỹ năng của Ngụy Long và Phong Y. Hiện tại là đặc vụ mạnh nhất của GTA. Bạn vẫy tay và triệu hồi một con dao quân sự. Bạn đột nhiên nhớ ra lần trước khi vào đập. Ở cổng nhà kho số 9, 3 đội mà bạn nhìn thấy có vẻ như họ đang chờ con đập số không được làm mới ở độ khó cơ mật, và bây giờ họ cũng sắp vào. Trong lòng bạn thầm nghĩ, ngoại trừ 3 đội đó, các đội khác được trang bị chắc cũng tham gia vào trận đấu này rồi. Như thế này, độ khó của trò chơi này tăng lên rất nhiều. Nếu bạn muốn lấy tất cả đồ ở đây, chắc chắn sẽ gặp phải các đội khác. Không được, phải có vũ khí. Nghĩ đến đây, trong não của bạn lập tức mô phỏng bản đồ đập Lâm Hạo. Đồng thời chỉ trong vài giây, con đường tốt nhất cũng xuất hiện trong đầu bạn. Trước tiên đến trung tâm tìm người máy cầm dao hồn yên. Sau khi nhận được thiết bị, trước tiên hãy chắc chắn xem có người chơi nào khác xung quanh. Nếu không, trực tiếp tìm két sắt lớn và máy tính. Nếu có người, vậy thì lợi dụng sự hỗn loạn để lấy két sắt lớn và máy tính. Lúc này phía nam trung tâm du khách, đội trang bị một nửa mà bạn nhìn thấy lúc đầu cũng rất nhanh tiến vào trận đấu này. Đội trưởng Vương đứng đầu lập tức cũng nghiêm túc. Tất cả đều lắp bộ giảm thanh báo cáo đội trưởng Vương. Đội trưởng Vương nghiêm túc phân tích tình hình của ải này. Trung tâm du khách vị trí này vốn không phải là một vị trí tốt, bởi vì cách điểm sơ tán bên trái xa nhất, có nghĩa là trên đường sẽ gặp nhiều nguy hiểm hơn. Chúng ta hành động cẩn thận trước, để những người lính Asala bên ngoài trung tâm du khách dọn dẹp hết đi. Sau đó thu thập thông tin xem có thể tấn công trung tâm du khách không. Nếu có người khác nhớ đừng chiến đấu. Dù sao đội ngũ của Trần Nhị Hổ rất có thể cũng đã vào trận này. Vâng, nhận được. Hai thành viên gật đầu xác nhận. Đội trưởng Vương đề cao tinh thần 12 phần. Sau đó đưa các thành viên trong nhóm bắt đầu xếp hàng từng người một. Nhưng lúc này, đột nhiên có tiếng nổ, làm cho đầu óc của đội trưởng Vương lập tức hỗn loạn. Tiếng gì thế này? Tên lửa Asala? Không, vụ nổ này hoàn toàn khác với âm thanh của hỏa tiễn. Và vị trí của âm thanh là ở trung tâm du khách. Đội trưởng Vương, bên trong hình làm như sao có bây người. Giờ? Muốn qua xem không? Đội trưởng Vương lúc này cũng nhíu mày, nghĩ về khả năng. Hai thành viên trong nhóm thúc giục đội trưởng, chúng ta nên làm gì? Đưa ra quyết định nhanh nhất nếu không chúng ta bỏ trung tâm du khách đi. Đội trưởng Vương cau mày, đưa ra một kết luận khó chấp nhận. Cái gì? Từ bỏ trung tâm du khách? Vậy chúng ta sẽ đi đâu nữa? Đúng thế, nguồn cung cấp ở đây hơn nữa chúng ta cũng tương đối quen thuộc. Hai thành viên trong nhóm bàn luận. Đội trưởng Vương lập tức nhíu mày, tức giận nói, im đi, các cậu nghĩ tôi không nghĩ ra những gì các cậu nói sao? Nếu trận đấu bình thường, trung tâm du khách này chắc chắn chúng ta có thể lấy được. Vấn đề là tiếng nổ vừa nghe thấy, các cậu có thấy bình thường không? Lời này vừa nói ra, hai thành viên trong nhóm nhìn nhau không biết phải nói gì. Đội trưởng Vương thở dài, sau đó mở miệng giải thích, trận đấu này có thể có đội bên phía chính phủ tạo ra. Âm thanh vừa nãy không phải là tên lửa, đó chỉ có thể là một loại vũ khí quân sự. Chỉ có đội ngũ của chính phủ mới có thể sử dụng những vật phẩm đặc biệt này. Lời nói này khiến khuôn mặt của hai thành viên trong nhóm hiện lên sự bất ngờ. Nhưng đội trưởng Vương không tấn công trung tâm, vậy chúng ta phải làm sao? Một thành viên trong nhóm có chút lo lắng hỏi. Đội trưởng Vương hít thở sâu, sau đó nói, tôi biết một địa điểm đánh hoang dã, trung tâm du khách Tây Nam. Tiếp tục đi, chúng ta sẽ tìm thấy một trại nguồn cung cấp ở đó tuy không nhiều, nhưng kẻ thù tương ứng cũng không nhiều, và đi theo con đường đó vẫn có thể đi bộ đến nhà máy điện. Và hai thành viên cũng chỉ có thể không cam lòng gật đầu đồng ý. Vì vậy, đội trang bị này đi về hướng tuyến đường do đội trưởng Vương chỉ có điều họ không biết là lúc này trong trung tâm du kích, người ném bom không phải nhân viên chính phủ. Bạn đã đến tầng 2 của trung tâm du khách. Trên đường đi bạn dùng hồn yên không đâm chết một lính bình thường, sau đó dùng tốc độ ánh sáng cướp đi toàn bộ trang bị của đối phương, bao gồm một khẩu súng trường M16-4 với kính ngắm và 3 đầu ba giáp. Điều làm bạn ngạc nhiên là tiểu binh này lại mặc áo ba giáp, còn là đạn cấp 3.
Trang bị này có thể còn tốt hơn những người chơi khác. Sau đó, bạn leo lên tầng 2 qua cầu thang. Đối mặt với tên lửa sắp bay đến, bạn lấy một quả bom hút từ tính, ném vô đó. Người lính tên lửa chết, ra một tiếng nổ vừa nghe thấy bên ngoài. Nó xảy ra trong khoảng thời gian này. Sau khi xông vào tầng 2 của trung tâm du khách, bạn không chạm vào kết sắt lớn ngay lập tức, mà là khóa vị trí của người lính cầm khiên. Sau đó, hàng loạt viên đạn bắn dưới chân, kết liễu. Chỉ là trên đường đi, bạn vẫn bị bắn vào vai. May mắn thay, có bảo vệ cấp 3 không để lại chấn thương. Sau khi chữa trị, cơ thể nhanh chóng hồi phục như cũ. Khi tìm kiếm các mặt hàng của người lính bị giết, thiết bị xuất hiện trong đó càng làm cho mắt bạn sáng lên. Mũ bảo hiểm chiến thuật đi xả u, mức độ bảo vệ 4, mức độ chịu đựng 36, áo chống đạn phòng vệ, mức độ bảo vệ 4, mức độ chịu đựng 52. Một người lính cầm giáp Asalan này giàu thật. Bạn thở dài, cũng mặc toàn bộ đầu và giáp lên người. Thiết bị lại được nâng cấp, lúc này bạn đã có 4 bộ cộng với cấp 3 rồi. Trong lòng thầm nghĩ, nếu bộ trang bị này có thể mang ra ngoài thì tốt rồi. Chỉ là việc sơ tán đều là suy nghĩ sau hắn nói. Ưu tiên hàng đầu là tận dụng trung tâm du khách không có ai nhanh chóng hoàn thành 2 kết sắt lớn ở trung tâm du khách. Thêm 2 máy tính, 4 đầu 4 giáp chỉ là thu hoạch bất ngờ. Và kết sắt lớn là trọng tâm của hoạt động này. Nghĩ đến đây, bạn nhanh chóng khóa vị trí của điểm tiếp tế cao tầng 2. Có một kết sắt lớn bên ngoài phòng chờ trung tâm. Ngoài ra còn có một máy tính trên bàn cạnh cửa sổ. Thế là bạn không nói gì, chạy về phía kết sắt lớn. Trong khi đó, cửa nhà kho số 9, một chiếc BMW màu đen đậu ở đây. Một người ăn mặc giống như bạn, đi xuống. Người này toàn thân giáp vàng. Trên tay còn cầm một khẩu súng. Hình dạng rất xin 20. Người này, đó là nhân vật của chủ đề nóng gần đây của trường trung học cơ sở số 1 Hải Bắc. Anh ta vừa qua sinh nhật 18 tuổi. Cha mẹ anh ta đã trang bị cho anh ta một bộ thiết bị cấp cao, khẩu 24M4, cộng với ba lô đạn và đạn dược. Tổng giá trị gần 2 triệu tệ. Ngoài ra, gia đình thuê 2 người hộ tống cho anh ta. Cả hai đều đến từ đội ngũ chuyên nghiệp. Họ đảm nhận tỷ lệ sơ tán lên tới 30%, tỷ lệ sơ tán đạt 50%. Dưới sự bảo vệ của 2 người hộ tống, Lý Văn Chiết cũng ở trong độ khó bảo mật, dễ dàng sơ tán mấy lần. Mỗi lần thu nhập là khoảng 300.000 vạn tệ. Nhưng hắn đối với mấy hành động này rõ ràng là không hài lòng, bởi vì hắn muốn không chỉ là kiếm tiền, mà là để đưa ra sự yếu lý lịch sơ tán 500 Văn Chiết, cơ hội tuyệt mật này, hiếm khi có 2 hộ tống hàng đầu bảo vệ con. Tin con lần này nhất định có thể, yên tâm đi bố mẹ, con sẽ thành công. Nụ cười của Lý Văn Chiết rất ấm áp khi đối mặt với cha mẹ. Nhưng khi anh ta quay đầu lại, khi nhìn xung quanh những người chơi muốn vào khu vực cấm, khuôn mặt lại nhìn họ bằng ánh mắt khinh thường. Hắn ha ha cười, một đám hôi thối. Xem ông đây có thể giết được mấy người không? Sau đó dẫn 2 người hộ tống, trực tiếp vào nhà kho số 9. Hắn tiến vào đập Lâm Hạo, điểm xuất hiện nằm ngay giữa trạm biến áp. Hắn vừa nhìn rõ môi trường xung quanh, lính tên lửa trên tầng 2 đã khóa vị trí của hắn từ lâu rồi. Mẹ kiếp! Lý Văn Chiết cắn răng, trong lòng tức giận. Ngay lúc này, một tiếng súng im lặng lập tức vang lên bên tai. Giây tiếp theo, một viên đạn 5,56 đến 45 mơ xuyên qua đầu của tên bắn tên lửa. Ông chủ, xin vui lòng hướng dẫn bước tiếp theo. Chỉ thấy hộ tống là 2 người da trắng, mặc quân phục, đeo kính râm, trông họ như những người lính của xứ Beacon. Chất lượng chiến đấu của họ được đặt trên bản đồ này, chắc chắn là sự tồn tại mạnh mẽ. Dọn dẹp mọi chướng ngại vật xung quanh trạm biến áp, lệnh được ban hành, 2 người đều bắt đầu hành động.